Rồi chào tất cả anh em. Đây là cái jeep mình vừa nhận của khách gửi để canh chỉnh lại. Hiện trạng của cái jeep này là nắp bị lệch nè, bị hở nè. Cái này có thể là do bị vô tình anh em xài bị gớt á, và thêm một cái có thể là anh em đã dùng mấy cái kèm ở nhà mình có, nhưng mà mình thao tác nó hơi bị lố tay một tí á, lố lực á, thì nó sẽ để lại cái găng này. Đây dấu bị gớt đây ha. Bên đây cũng có một vết nữa nè. Rồi cho nên nó dẫn đến là cái lề này nó bị lệch, bị hở nắp nè. Rồi ok. Rồi chào tất cả anh em. Đây là mình xử lý xong cho khách ha. Rồi Rồi nắp kính ha, không còn hở, hết lệch ha. Rồi cảm ơn anh em xem clip nha.